Ngày đầu tiên tôi biến thành hắc long, cảm giác vừa lạ vừa sợ lan khắp cơ thể. Ngay khi trở về, một đứa trẻ vừa xuất hiện đã định ăn hai cô em gái chưa nở. Tôi không hiểu sao nó lại ngốc vậy. Nhìn mẹ rồng chảy nước dãi khi nhìn tôi hơi rùng mình, nhưng bên trong, năng lực đặc biệt mang tên Thịnh Yến đã thức tỉnh, giúp tôi mạnh hơn mỗi khi nuốt chửng thứ gì đó. Mùi thơm từ cơ thể mẹ khiến tôi khó chịu đến mức gần như không chịu nổi. Nghĩ lại, làm sao tôi có thể ăn mẹ mình chứ? Nhưng khi nhìn thân hình to lớn và móng vuốt sắc bén của mẹ, tôi bình tĩnh lại. Hai cô em gái rồng cũng chuẩn bị phá kén, vừa ra đời đã khiến tôi cảm thấy rất ngon miệng. Một thôi thúc muốn cắn một miếng nổi lên. Khi mẹ rồng rời đi, tôi lững thững tiến đến bên hai cô em gái, không khách sáo mà cướp đi những mảnh vỏ trứng. Đây là thứ mẹ chuẩn bị cho chúng ta, không phải để chia đều. Arin vẫn muốn chống cự, nhưng tôi tùy tiện ấn cô ấy xuống đất, lấy miếng vỏ trứng lớn nhất. Hana vội gộp vỏ trứng của mình và điên cuồng nuốt chửng. Nhận thấy điều này không ổn, tôi nhấc cổ Hana và đẩy sang một bên, đồng thời lấy luôn phần của Arin. Vỏ trứng trước đó giúp Thịnh Yến thịnh vượng hơn, và tôi đặt tất cả cùng với xác bán thân ma thú, chờ bữa tiệc tiếp theo. Hai em gái nhanh chóng ăn xong, nhìn con thú chết chóc ở xa và chảy nước dãi. Arin không thể kiềm chế bản năng, tiến lại gần con thú, nhưng tôi nhấc cổ cô ấy ném sang một bên. Sao cậu ích kỷ thế? Cái này là mẹ chuẩn bị, không thể độc chiếm. Arin tức giận nhìn tôi, nhưng tôi chẳng quan tâm. Rồng ngũ sắc vốn tình cảm nhạt nhẽo, cô em gái nhỏ phải chấp nhận sự thật. Rồng mẹ phần lớn không quan tâm mấy chuyện này. Dù hơi quá đáng, tôi xé hai miếng thịt xuống. Arin nghiến răng ăn thịt, Hana vừa ăn vừa nhìn tôi, còn tôi tập trung vào sức mạnh của Thịnh Yến. Một ngày sau, cảm giác đói khát quen thuộc lan tràn khắp cơ thể. Tôi lao đến bên con thú chết, nuốt chửng từng miếng lớn, tiến độ Thịnh Yến tăng dần. Sau khi ăn xong, tôi vẫn thấy đói và nhặt thêm xương sườn để nuốt chửng, đến khi Thịnh Yến đạt 100%. Tôi tìm một chỗ trong hang, tránh ánh mắt mẹ và hai em gái. Cơ thể lớn dần, vảy cứng hơn, móng vuốt và răng sắc bén hơn, 4 chi thô to, xương cốt và cơ bắp phát triển nhanh chóng. Tôi nặng hơn tổng trọng lượng của hai con rồng nhỏ cộng lại. Sự biến đổi kết thúc, tôi đã trưởng thành hơn. Thức ăn trong hang cạn dần, mẹ rồng lại không đi săn, tôi buộc phải ra ngoài. Dã thú và ma thú tránh xa, nên tôi tiến sâu vào rừng. 5 con sói đang ăn xác hươu lớn, tôi nấp sau cây quan sát. Tôi tính toán sức chiến đấu rồi từ từ tiếp cận, cắn vào yết hầu con sói gần nhất, nó gục xuống. 4 con còn lại bị trấn áp. Đầu đàn chưa tấn công ngay, nhưng nhận ra trước mắt là rồng con. Khi nó gầm lên ra lệnh, 3 con sói xông tới, tôi nghênh chiến. Một ngày sau, một con bị đâm bay, 2 con khác lao vào cắn cánh và cổ tôi. Tôi giữ chặt, móng vuốt sắc bén và răng nanh cắn xuyên xương sống. Một bên cánh bị tấn công, nhưng tôi phun một luồng axit hình nón vào mặt đầu đàn, hạ gục nó, rồi cắn gãy cổ con sói còn lại. Một luồng khí mát lạnh xuất hiện, vết thương tự hồi phục nhờ tài năng nhục thực. Tôi nuốt chửng xác các con sói, giữ lại một ít để dự trữ trong đầm lầy. Quen với môi trường xung quanh, tôi quay về hang rồng. Hana và Arin trông ủ rũ, thỉnh thoảng nhìn sâu vào hang. Mẹ vẫn chưa đi săn. Tôi đi ngang qua Hana, cô ấy hít mũi, nhận ra tôi đã đi săn, lấy lại tinh thần. Anh có đi săn không? Thì sao? Tôi lười biếng liếc nhìn. Cô ấy kể đã lén đi ra ngoài hôm trước và tìm thấy một nơi rất tốt, nơi có nhiều con mồi, muốn cùng tôi mở một hang ổ tạm thời. Từ đó, chúng tôi cùng nhau khám phá và xây dựng hang ổ. Tôi bắt đầu săn mồi xa hang, cẩn thận lựa chọn con mồi vừa sức để Thịnh Yến liên tục phát triển. Mỗi lần chiến đấu, cơ thể tôi lại khỏe hơn, móng vuốt và răng sắc bén hơn, và tôi dần nhận ra sức mạnh của một hắc long trẻ. Cảm giác hưng phấn khi chiến đấu, khi nuốt chửng con mồi khiến tôi không thể dừng lại, và cả hai em gái cũng học cách sinh tồn nhanh chóng. Dần dần, chúng tôi tạo nên một tổ ấm riêng trong hang rừng.
dự trữ thức ăn, lập chiến lược săn mồi và quan sát mọi thứ xung quanh. Tôi cảm nhận Thịnh Yến không chỉ là năng lực giúp nuốt chửng, mà còn là sự khát khao phát triển không ngừng. Mỗi bữa ăn, mỗi trận chiến, cơ thể tôi càng trở nên mạnh mẽ hơn. Và cuối cùng, tôi nhận ra rằng, dù còn trẻ, tôi đã đủ sức đứng trên đỉnh chuỗi thức ăn trong rừng rậm này.